Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Nazi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một câu chuyện kiếm hiệp cực kỳ thú vị về một nhân vật không giống ai trong thế giới võ hiệp của Kim Dung. Vâng, đó chính là Chu Bá Thông, hay như mọi người vẫn gọi một cách thân thương, Lão Ngoan Đồng. Nếu phải mô tả về Chu Bá Thông, thì ông giống như một đứa trẻ bị mắc kẹt trong cơ thể của một siêu cao thủ. Là sư đệ của Vương Trùng Dương, vị tổ sư sáng lập Toàn Chân Giáo, ông vốn dĩ có xuất phát điểm đầy hào nhoáng. Nhưng thay vì đi theo con đường uy nghiêm, mẫu mực, Chu Bá Thông lại chọn làm học sinh cá biệt với tính cách nghịch ngợm, hồn nhiên và đôi lúc khiến cả giang hồ phải đau đầu. Tuy vậy, đừng để vẻ ngoài vô tư ấy đánh lừa, bởi võ công của ông thì thuộc hàng cái thế. Khó ai sánh kịp, nhưng khoan, điều thú vị nhất về Chu Bá Thông không chỉ nằm ở võ công thượng thừa, mà chính là cách ông trở thành sư phụ bất đắc dĩ. Trong suốt cuộc đời phiêu bạt giang hồ, ông đã vô tình truyền thụ võ công cho nhiều người, mà chính ông cũng chẳng nhớ mình đã dạy ai, dạy lúc nào. Nổi tiếng nhất trong số đó chính là Quách Tĩnh, người đã học được từ Chu Bá Thông chiêu song thủ hố bác. Tuyệt kỹ giúp hai tay sử dụng hai loại chiêu thức khác nhau. Đến cả cao thủ võ lâm cũng phải thán phục trước kỹ năng độc đáo này. Không chỉ Quách Tĩnh, mà ngay cả Tiểu Long Nữ cũng từng được Chu Bá Thông chỉ dẫn, giúp nàng tiến xa hơn trên con đường võ học. Tuy nhiên, Lão Ngoan Đồng lại không thích lập môn phái hay thu nhận đệ tử chính thức. Mỗi người học được võ công từ ông đều như được ban tặng một món quà bất ngờ. Đầy kỳ quặc nhưng vô cùng hữu ích, với sự kết hợp giữa trí tuệ uyên thâm và tinh thần tự do, phóng khoáng, Chu Bá Thông đã để lại dấu ấn khó phai trong lòng độc giả. Hôm nay, hãy cùng tôi khám phá hành trình phi thường của Lão Ngoan Đồng và các học trò bất đắc dĩ đã làm nên tên tuổi của ông nhé. Cuộc đời Lão Ngoan Đồng. Chu Bá Thông, hay còn được biết đến với ngoại hiệu Lão Ngoan Đồng, là một trong những nhân vật thú vị nhất trong tiểu thuyết của Kim Dung. Ông xuất hiện trong hai tác phẩm kinh điển, Anh hùng xạ điêu và Thần điêu hiệp lữ, với hình tượng độc đáo khiến độc giả vừa cười vừa thương. Là sư đệ của Vương Trùng Dương, tổ sư sáng lập Toàn Chân Giáo. Chu Bá Thông đồng thời là sư thúc của Toàn Chân Thất Tử, những cao thủ lừng lẫy trong võ lâm. Tuy nhiên, nếu so với những người nghiêm túc như sư huynh và đệ tử, ông giống như một làn gió lạ của giang hồ. Với tính cách trẻ con, nghịch ngợm và niềm đam mê võ thuật không giới hạn, ông tự nhận mình là một con nghiện võ học chính hiệu. Thậm chí, nhờ tính cách này mà ông đã sáng tạo ra hai môn võ công độc đáo, Không Minh Quyền và Song thủ hố bác, khiến người đời phải trầm trồ thán phục. Trong Anh hùng xạ điêu, câu chuyện về Chu Bá Thông được hé lộ qua những lần tâm sự dài như sớ với Quách Tĩnh trên đảo Đào Hoa. Hóa ra, ông vốn là một đứa trẻ mồ côi, được Vương Trùng Dương cưu mang, dạy dỗ và truyền thụ võ công. Mặc dù trên danh nghĩa là sư đệ, mối quan hệ giữa ông và sư huynh thực chất giống như thầy trò hơn. Dù vậy, tính cách hồn nhiên, trẻ con của Chu Bá Thông đã mang đến cho cuộc đời ông vô số rắc rối, nhưng may mắn thay, chúng không để lại hậu quả nghiêm trọng, ngoại trừ việc làm người khác phải đau đầu. Ở kỳ Hoa Sơn luận kiếm lần thứ 2, Chu Bá Thông giành được danh hiệu Trung Ngoan Đồng, chính thức ghi danh vào hàng ngũ võ lâm ngũ bá. Cả cuộc đời ông tiêu dao tự tại, không màng thế sự, sống đúng chất người không lo, đời không khổ. Tuy nhiên, điều kỳ lạ là dù không muốn nhận đệ tử, ông lại vô tình truyền thụ võ công cho không ít người, khiến những học trò bất đắc dĩ này đều in đậm dấu ấn của Lão Ngoan Đồng. Anh cô và Lão Ngoan Đồng, chuyện tình éo le trong giang hồ. Đây có lẽ là câu chuyện tình đầy rắc rối của giang hồ. Nhân vật chính hôm nay là anh cô, tên thật là Lưu Anh, vốn là một quý phi xinh đẹp trong cung của Đoàn gia. Sau kỳ Hoa Sơn luận kiếm lần thứ nhất, Chu Bá Thông, vị Lão Ngoan Đồng nổi tiếng với tính cách trẻ con, theo sư huynh Vương Trùng Dương đến Hoàng cung nước Đại Lý để đàm đạo với Nam đế Đoàn Chí Hưng. Trong lúc rảnh rỗi, Chu Bá Thông đi dạo khắp Hoàng cung. Khi đó, Lưu Anh đang luyện công và tình cờ hai người gặp nhau. Chẳng biết do duyên số hay tai nạn nghề nghiệp, ông đã dạy bà thuật điểm huyệt. Theo quy củ võ lâm, thì điểm huyệt phải là nam truyền cho nam, nữ truyền cho nữ, còn không thì chỉ có phụ thân truyền cho con gái, mẫu thân dạy cho con trai mà thôi. Lý do vì sao thì nhìn là biết. Hai người Chu Bá Thông và Lưu Anh trong quá trình truyền thụ võ công đã nhanh chóng nảy sinh tình cảm và, họ đã vượt rào với nhau. Kết quả là Lưu Anh hạ sinh một đứa con. Chu Bá Thông, với tâm trạng rối bời và cảm giác có lỗi với Đoàn Chí Hưng, quyết định cao chạy xa bay. Nhưng đời không như là mơ, đứa bé bất hạnh bị Cửu Thiên Nhận đánh trọng thương. Đoàn Chí Hưng thấy vậy nhưng vì ghen tuông mà không cứu giúp. Lưu Quý Phi đành đau đớn kết liễu con mình để chấm dứt đau khổ cho bé. Đây chính là nguồn cơn của mối thâm thù đại hận giữa Lưu Quý Phi, Chu Bá Thông, Đoàn Chí Hưng và Cửu Thiên Nhận sau này. Từ đó, Chu Bá Thông không dám gặp mặt Lưu Anh nữa, có lẽ ông sợ bị tính sổ trăng, còn Lưu Quý Phi thì đổi tên thành anh cô, mai danh ẩn tích, quyết tâm tu luyện võ công để trả thù cho con và tìm kiếm Lão Ngoan Đồng.
Hai người gặp lại nhau ở những hồi cuối trong Thần Điêu Hiệp Lữ. Cuối cùng, sau bao sóng gió, cả hai bỏ qua ân oán, cùng nhau quy ẩn giang hồ, và thậm chí còn rủ rê cả Nam Đế. Lão Ngoan Đồng và kỳ duyên với chàng ngốc Quách Tĩnh. Chuyện bắt đầu khi Vương Trùng Dương, trong những ngày cuối đời, quyết định giao bảo vật võ lâm, Cửu Âm Chân Kinh, cho người sư đệ ngây thơ nhưng đáng tin là Chu Bá Thông. Lão Ngoan Đồng cẩn thận mang bí kíp đi giấu, nhưng trên đường lại gặp vợ chồng Hoàng Dược Sư. Với mưu kế tinh vi, hai người đã mượn tạm nội dung Cửu Âm Chân Kinh từ tay Chu Bá Thông. Khi biết mình bị lừa, Lão Ngoan Đồng tức giận tìm đến đảo Đào Hoa để đòi lại. Nhưng nào ngờ, ông lại lạc vào Đào Hoa trận, bị nhốt trên đảo suốt 15 năm trời. Khoảng thời gian bị nhốt này tưởng chừng vô vị, nhưng với Chu Bá Thông, đây lại là cơ hội để sáng tạo. Nhờ bản tính nghịch ngợm và đam mê võ học, ông đã nghĩ ra hai tuyệt kỹ nổi tiếng giang hồ, Không Minh Quyền và Song Thủ Hổ Bác. Vậy mà, ông vẫn sống vui vẻ, không oán hận, có lẽ nhờ thú vui đánh bóng chuyền một mình. Mọi chuyện thay đổi khi Quách Tĩnh, trên đường phiêu bạt cùng Hoàng Dung, con gái Hoàng Dược Sư, tình cờ lạc đến nơi Chu Bá Thông bị nhốt. Lần gặp gỡ này giống như hai kẻ cùng tần số tìm được nhau, họ nhanh chóng trở thành bạn bè tâm đầu ý hợp. Chu Bá Thông, vốn đã ngứa nghề, chẳng ngần ngại truyền lại cho Quách Tĩnh những tuyệt học mà ông tự sáng chế. Thậm chí cả một phần Cửu Âm Chân Kinh. Không dừng lại ở đó, Quách Tĩnh, vốn là nhân vật chính được bắp, còn học thêm Hàng Long Thập Bát Trưởng, bộ trưởng pháp trấn phái của cái bang. Với sức mạnh gia tăng vượt bậc, Quách Tĩnh sớm vượt qua cả sư phụ bất đắc dĩ Chu Bá Thông, khiến ông vừa tự hào vừa chạnh lòng. Nhưng dù sao, với tính cách của Lão Ngoan Đồng, thì việc thấy học trò mạnh hơn mình chắc cũng chỉ khiến ông càng thêm hứng thú nghịch phá. Gia Luật Tề, đệ tử gương mẫu và nỗi buồn của Lão Ngoan Đồng. Trong thế giới võ hiệp của Kim Dung, có lẽ ít ai nghĩ rằng Gia Luật Tề, một nhân vật xuất thân từ dòng dõi hoàng tộc Khiết Đan, lại từng bái Chu Bá Thông làm sư phụ. Vâng, Gia Luật Tề là con trai thứ hai của Gia Luật Sở Tại, thuộc hoàng tộc nhà Liêu. Với vai vế trên giang hồ, anh ngang hàng với Toàn Chân Thất Tử, tuy nhiên, mối quan hệ thầy trò giữa anh và Lão Ngoan Đồng lại là một câu chuyện vừa kỳ lạ vừa hài hước. Từ khi còn nhỏ, Gia Luật Tề đã bái Chu Bá Thông làm thầy. Thế nhưng, càng lớn, anh chàng càng bộc lộ tính cách đoan chính, nghiêm túc, hoàn toàn trái ngược với tâm hồn trẻ thơ và bản tính nghịch ngợm của Chu Bá Thông. Điều này khiến Lão Ngoan Đồng cảm thấy không thoải mái chút nào trong mắt ông. Một đệ tử không biết đùa quả thật là sai. Cuối cùng, Chu Bá Thông đưa ra một quyết định đầy bất ngờ, tránh gặp mặt Gia Luật Tề. Ông thậm chí còn ra lệnh cấm anh gọi mình là sư phụ. Có lẽ, đây là cách mà Lão Ngoan Đồng chọn để giữ vững tinh thần tự do, phóng khoáng của mình, dù phải từ chối một đệ tử tiềm năng. Câu chuyện giữa Chu Bá Thông và Gia Luật Tề không chỉ mang màu sắc hài hước mà còn phản ánh sự khác biệt thú vị giữa hai thế hệ. Một người sống vô lo, vô nghĩ, người kia lại chuộng quy tắc, khuôn mẫu. Kết quả là, thầy trò không tìm được tiếng nói chung, nhưng lại để lại cho độc giả một tình tiết vừa buồn cười, vừa đáng suy ngẫm về sự hòa hợp trong võ lâm. Tiểu Long Nữ, bóng hồng và tuyệt đỉnh võ công của Cổ Mộ phái. Khi nhắc đến Thần Điêu Hiệp Lữ, ai có thể quên được hình ảnh Tiểu Long Nữ, một nữ hiệp vừa thoát tục, vừa sở hữu võ công kinh thiên động địa. Nàng là truyền nhân đời thứ 3 của phái Cổ Mộ, được chân truyền từ tổ sư Lâm Triều Anh, với bí kíp Thượng Thừa Ngọc Nữ Tâm Kinh. Dù tuổi đời còn trẻ, Tiểu Long Nữ đã sớm trở thành một cao thủ với võ nghệ phi phàm. Danh chấn giang hồ, câu chuyện của nàng càng thêm thú vị khi đồng hành cùng Dương Quá. Hai người không chỉ luyện thành Ngọc Nữ Tâm Kinh, mà còn sáng tạo nên tuyệt kỹ Song Kiếm Hợp Bích, một chiêu thức khiến giang hồ vừa nể vừa ghen tị. Chưa dừng lại ở đó, cơ duyên đưa đẩy giúp nàng học thêm Cửu Âm Chân Kinh, vốn được ghi lại bởi Vương Trùng Dương trong Hoạt Tử Nhân Mộ. Và rồi, gặp gỡ Chu Bá Thông đã đưa võ công của Tiểu Long Nữ lên một tầm cao mới. Được Lão Ngoan Đồng truyền dạy môn Song Thủ Hổ Bác, nàng từ đó có thể tự mình thi triển Ngọc Nữ Tố Tâm Kiếm Pháp, dễ dàng đấu với nhiều cao thủ mà không cần liên thủ cùng Dương Quá. Một trong những khoảnh khắc đáng nhớ là khi nàng sử dụng chiêu thức này, kết hợp tinh túy từ Song Thủ Hổ Bác, đánh cho Kim Luân Pháp Vương phải tháo chạy trong nhục nhã. Nếu phải xếp hạng, võ công của Tiểu Long Nữ trong Thần Điêu Hiệp Lữ được cho là sánh ngang hàng với Ngũ Bá. Thậm chí, với những tuyệt kỹ nàng học được, thực lực của Tiểu Long Nữ có phần vượt trội hơn cả người thầy bất đắc dĩ Chu Bá Thông. Thật khó tin rằng một thiếu nữ thoát tục như nàng lại sở hữu sức mạnh khiến cả giang hồ phải kính nể. Với hình tượng vừa đẹp vừa mạnh, Tiểu Long Nữ không chỉ là biểu tượng của sự lãng mạn mà còn khẳng định vị thế của một nữ cao thủ hiếm có trong thế giới võ hiệp của Kim Dung. Nàng là minh chứng sống động cho câu nói, đừng bao giờ đánh giá thấp những người trông yếu đuối. Lão Ngoan Đồng và tầm ảnh hưởng trên giang hồ. Nhìn lại, Chu Bá Thông, Lão Ngoan Đồng,
không chỉ là một cao thủ võ công tuyệt đỉnh mà còn là nguồn cảm hứng bất tận cho các câu chuyện giang hồ vừa hài hước vừa cảm động. Ông không màng danh lợi, không ham quyền lực, chỉ sống để nghịch ngợm và sáng tạo võ công. Có thể nói, nếu giang hồ là một sân khấu lớn, thì Chu Bá Thông chính là diễn viên hài chủ chốt, người làm nền cho vô số nhân vật chính khác tỏa sáng. Còn các học trò của ông, mỗi người một hướng, đều đạt đến đỉnh cao võ học. Quách Tĩnh trở thành một đại anh hùng vang danh thiên hạ, Tiểu Long Nữ thì làm lu mờ cả danh tiếng của Ngũ Bá. Còn Gia Luật Tề, chắc giờ này vẫn đang tự hỏi, tại sao sư phụ lại không thích mình, riêng anh cô, dù đã gác lại hận thù, nhưng mỗi lần nghĩ đến Chu Bá Thông chắc vẫn phải thở dài. Đúng là trẻ con không bao giờ lớn. Giang hồ là thế, nơi đầy dẫy những chuyện kỳ lạ, nơi mà ngay cả một người như Lão Ngoan Đồng cũng để lại dấu ấn khó phai. Và thế là, Chu Bá Thông, một huyền thoại lộn xộn, cứ thế bước ra khỏi câu chuyện, mang theo tiếng cười của độc giả. Nếu có một điều chắc chắn, thì đó là, dù ở đâu, giang hồ vẫn không thể thiếu một Lão Ngoan Đồng để khuấy đảo và khiến người ta nhức đầu. Vậy, bạn nghĩ sao về Lão Ngoan Đồng và những nhân vật liên quan? Hãy để lại ý kiến dưới video này và cùng Nazi Kiếm Hiệp và Huyền Sử tiếp tục khám phá những câu chuyện võ lâm thú vị khác nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.